Ăn thử mực bento các bạn ơi. Wow, wow. Một gói này có 2 miếng các bạn ạ. Wow. Mình cùng mình ăn thử nha. Thơm mùi mực này. Ôi cay. Cay ngọt các bạn nhá. Cay ngọt. Ăn giống hệt là mực luôn các bạn nhá. Giống hệt mực khô luôn, ngon này.